Hello các bạn, hôm nay thầy sẽ ghi video để cùng đọc với các bạn bài đọc số 5, bài đọc học thuật trên tạp chí National Geographic. Nếu mà thầy cũng nói trước là thầy vừa mới dậy xong rồi ghi video này, cho nên là cũng hơi mệt một chút, cho nên là nếu mà chỗ nào mà thầy mà cái khẩu hình nó không được tốt, mà âm nó bị mờ các thứ đấy thì các bạn thông cảm. Hôm nay mình sẽ đọc một bài đọc về chủ đề bảo vệ môi trường hoang dã. Mặc dù là chủ đề về môi trường, nhưng mà nó nói về câu chuyện của một công ty của Canada xâm phạm vào khu vực bảo vệ khu vực hoang dã của vùng đất châu Phi để tìm kiếm dầu, và họ không tìm được dầu. Họ khoan những cái giếng dầu mà không có dầu để có thể bán kiếm tiền. Thay vào đó thì họ đang phải đối mặt với các vụ kiện tụng ở trên cả hai châu lục. Tí nữa các bạn đọc thì các bạn sẽ thấy đó là họ đang phải đối mặt với các vụ kiện tụng ở cả hai châu lục. Như vậy, mặc dù bài đọc là chủ đề về người ta để là trên trang của National Geographic, đợi thầy một chút thầy share cho các bạn cùng nhìn cái bài đọc của ngày hôm nay. Mặc dù trên trang của họ để ở cái chủ đề về animals, họ để là nó thuộc về chủ đề animals, nhưng mà thực ra thì tí nữa các bạn sẽ thấy rằng là mình sẽ có các từ vựng liên quan đến luật pháp, mình có từ vựng liên quan đến thị trường chứng khoán, tại vì nó liên quan đến hoạt động của công ty. Và bài này thì họ nói là mình sẽ dành hết 13 phút để đọc, cho nên bài này tương đối dài. Nhưng mà như thầy đã nói, đối với chúng ta thì các bạn có thể phải đọc đến 45 phút, mà bạn nào mà từ vựng yếu thì có thể lên tới 1 tiếng. Nhưng mà các bạn cứ kiên trì, một thời gian nữa thì các bạn sẽ giỏi. Bây giờ thì thầy như thường lệ, thầy sẽ vào cái app Nghe của thầy để cùng đọc với các bạn từng đoạn một ha. Hôm nay thầy đã đọc trước, cho nên là thầy có tô màu một số từ quan trọng của các đoạn văn, các bạn chú ý. Tuy nhiên thầy vẫn cứ nói với các bạn có hai thứ khi các bạn học theo những cái video này. Thứ nhất đó là các bạn nghe thật kỹ cái cách phát âm của các từ vựng mới, của các từ vựng tiếng Anh. Thứ hai nữa là các bạn cố gắng nhìn vào phần tiếng Anh và các bạn cố gắng dịch trước. Nếu như các bạn dịch, sau khi các bạn dịch xong thì các bạn sẽ nhìn sang bên tay phải xem họ dịch cái từ đấy như thế nào. Nếu mà có cái từ nào đấy mà các bạn quên, các bạn sẽ phải có thể tra từ điển luôn, hoặc là nếu có thể thì các bạn cũng có thể nhìn qua phần dịch để mình đi một lượt để hiểu ý nghĩa toàn bộ của bài đọc. Sau đó mình sẽ quay lại, mình sẽ tra từ điển sau. Sau khi các bạn nghe xong một lượt từ đoạn thì các bạn sẽ phải nghe tổng thể của cái đoạn video của cái bài đọc này. Sau đó thì mình mới quay sang cái trang chính của National Geographic và các bạn đọc 100% bằng tiếng Anh. Mình cứ làm lần lượt như vậy thì nó sẽ rất là tốt. Bây giờ thì thầy sẽ cùng với các bạn nghe từng đoạn một nhé các bạn. Xin lỗi thầy bị lỗi cái này. Rồi bây giờ mình sẽ đọc đầu tiên. They ripped through a protected wilderness to find oil. Instead, they found trouble. Câu đầu tiên đó là họ sẽ toạc một cái vùng bảo vệ hoang dã để tìm kiếm dầu. Họ không tìm thấy dầu, nhưng mà họ lại tìm thấy cái rắc rối. Đấy là tiêu đề của bài viết này. Canadian driller Recon Africa, facing lawsuits and investigations, has left angry communities and fractured landscapes in the wildlife-rich Okavango Delta watershed. Họ nói giới thiệu về cái công ty, đó là công ty Recon Africa, đang đối mặt với các vụ kiện tụng và điều tra. Tiếp theo. For the Canadian company hoping for an oil bonanza in the watershed of the wildlife-rich and visually spectacular Okavango Delta, 2022 was another grim year, and 2023 may not be any better. A hearing in Namibia set for April 3rd could decide whether Recon Africa's drilling permit, extended last year until 2025, will be revoked. Họ nói rằng là cái công ty này thì mong muốn sẽ tìm thấy một cái vận may gọi là bonanza, một vận may về dầu mỏ. Ý là họ đi khoan và họ sẽ tìm thấy một cái giếng dầu có nhiều trữ lượng để họ có thể khai thác. Nhưng thực tế thì năm 2002 là một năm rất là khắc nghiệt, nghiệt ngã, grim year, một năm nghiệt ngã với họ. Và họ một cuộc điều trần ở Namibia vào mùng 4 tháng 3
sẽ quyết định xem là cái giấy phép khai thác dầu của họ sẽ được kéo dài cho đến 2025 hay là họ sẽ bị thu hồi giấy phép. In 2022, Reconnaissance Energy Africa, Recon Africa, drilled another duster, an industry term for an unproductive well. So far, all three of its test wells have failed to indicate the presence of commercially extractable oil. The company's stock price has plummeted, lawsuits are ongoing on 2 continents, and a cash shortage may force it to cease operations. Ở đây họ nói về cái khó khăn của năm 2002 là như thế nào. Công ty khoan vào những cái giếng dầu mà không tìm thấy dầu, duster, đó là những cái giếng dầu mà không có dầu để khai thác, và tất cả 3 cái giếng dầu mà họ thử nghiệm đó thì đều không thấy có cái lượng dầu mà có thể khai thác được về kinh doanh. Vì vậy cái cổ phiếu stock price cổ phiếu của công ty này đã bị làm sao, đã bị cổ phiếu thì nó sẽ bị gọi là giảm giá mạnh, và sau đó thì lawsuits, có nghĩa là các vụ kiện tụng thì vẫn tiếp tục ở trên cả hai châu lực, và công ty thì hết tiền mặt để có thể, và vì vậy đã phải là dừng hoạt động. Recon Africa has licenses to explore across 13,200 square miles in Namibia and Botswana, overlapping the sprawling Kavango-Zambezi Trans-Frontier Conservation Area, established by 5 countries to safeguard the headwaters and watersheds of the region's great rivers, including the Okavango. Đoạn này họ chỉ nói về cái khu vực hoạt động tìm kiếm dầu mỏ của công ty này. So far, the company has concentrated its search in northeastern Namibia, upstream of the Okavango Delta, a UN-recognized World Heritage Site of channels and lagoons. The delta's watershed, which includes the Okavango River and an underground network of shallow, interlinked aquifers, is vital for the livelihoods and survival of more than 1 million people in this arid part of southern Africa. The delta provides crucial habitat for the world's largest remaining populations of endangered African elephants, black rhinos, and African wild dogs. It's also home to the world's largest remaining population of wild cheetahs and dozens of globally threatened birds, such as the slaty egret. Tóm lại là đoạn này họ sẽ đặt cái nền móng, họ sẽ cung cấp các bạn thông tin nền tảng, đó là cái khu vực mà cái công ty này tìm kiếm dầu, đó là ở phía đông bắc, ở phía đông bắc của Namibia, và nơi có cái đầu nguồn của một cái delta, đó là đồng bằng sông Okavango, đó khu mà được cái UN, tức là Liên Hợp Quốc công nhận đó là một di sản thế giới, vân vân. Và họ nói đó là gì, cái dòng sông đấy có vai trò quan trọng như thế nào đối với người dân ở đó, và cái khu vực đó thì nó có liên quan đến những cái loài động vật đó, những cái loài động vật mà đã có nguy cơ tuyệt chủng, được chưa? Tiếp theo mình sẽ nghe đoạn kế tiếp. Describing Recon Africa's sustainable approach, former chairman Jay Park said that the company works with Namibia and Botswana, collaboratively with a full commitment to the land, water, wildlife, and people of these 2 countries that have invited us, in good faith, to explore possibilities to achieve the energy sovereignty that most other nations enjoy. Ở đây họ nói đến là công ty thì cho rằng là họ có một cái hướng tiếp cận bền vững, có nghĩa là bền vững ở đây có nghĩa là không có ảnh hưởng đến đời sống của người dân, không có ảnh hưởng đến môi trường ở khu vực, thì các bạn đọc các bạn sẽ để ý. Đoạn tiếp theo. In a series of 8 articles since October 2020, National Geographic details Recon Africa's public ambitions for what the company's leaders still claim as a huge oil play, its ongoing drilling and seismic explorations, and its numerous alleged circumventions of Namibian regulations and law. The reports show how the company allegedly didn't adequately consult with local communities about the full drilling plan as required by Namibian law, intimidated local opponents, violated its promise to line its drilling waste pits to prevent groundwater pollution, failed to secure legally required water and land permits, drilled inside Kapinga Kamwali Conservancy without legal rights, and bulldozed roads illegally through protected areas. Nếu các bạn đọc đoạn này và các bạn dịch chi tiết thì các bạn cũng sẽ thấy là tức là một series 8 bài báo vào tháng 10 2020 trên tạp chí National Geographic đã viết chi tiết về những cái
tham vọng, một cái tham vọng của công ty này. Sau đó thì họ liệt kê một loạt những cái cáo buộc về cái việc hủy hoại liên quan đến môi trường, đến đời sống người dân, rồi cái việc hoạt động không đúng quy định đối với luật pháp của nước sở tại. Được chưa? Bây giờ mình sẽ nghe tiếp các bạn. Now, high-resolution satellite images provided by SkyTruth revealed that by December 2022, Recon Africa had again carried out illegal road construction inside Kapinga Kamwali Conservancy. Namibian conservancies are legally protected areas managed and used by local communities. This time, the company illegally widened an existing road inside the conservancy and extended it across the Omatako River, allowing 18-wheelers to service a fourth well, proposed to be drilled a few miles outside Kapinga Kamwali. This violates the company's legally binding management plan, which says roads must avoid sensitive areas, including the Omatako and its various tributaries. The Omatako seasonally feeds the Okavango Delta with water. Đoạn này họ sẽ nói về cái hoạt động xây đường trái phép của công ty Recon Africa. According to Namibian law, anyone who wants to build a road inside a conservancy must get written approval from its management committee, but Recon Africa's roadwork was done without permission. We were not informed, says Thomas Maranga, Kapinga Kamwali's chairperson from October 2019 to February 2023. Permission was never given, and it worries us deeply. Được chưa? Họ dẫn cái luật của Namibia về cái việc xây dựng đường xá ở cái khu vực bảo tồn thì sẽ cần phải có cấp phép vân vân, nhưng mà thực chất thì Recon Africa thì xây dựng cái mạng lưới đường mà không có cấp phép, và cái làm cho cái quan chức, một cái chairperson ở Namibia rất là lo lắng sâu sắc. Thấy chưa? Cái từ worries us deeply. Bây giờ mình sẽ nghe tiếp đoạn kế tiếp. Recon Africa's new road fractures habitat for the conservancy's imperiled elephants and African wild dogs. Maranga notes that elephants are no longer using the route they used to follow. The animals are now migrating into unprepared villages, eating as they go and destroying their crop fields. The road also could facilitate deforestation and incursions by commercial poachers. Đoạn này họ nói về cái việc mà xây dựng đường xá đấy làm hủy hoại, làm phá vỡ cái môi trường sống tự nhiên của khu bảo tồn, và vì vậy có những cái loại động vật ấy nó sẽ migrating, nó sẽ đi theo một cái, tức là migrating là di chuyển đến những cái làng mà không được chuẩn bị, và vì vậy nó đi đến đâu thì nó phá hại mùa màng đến đấy, vân vân. Giờ mình sẽ nghe tiếp. Recon Africa did not respond to any questions from National Geographic. Có nghĩa là cái công ty đó thì không có phản hồi về những cái câu hỏi của tạp chí National Geographic. Tiếp theo. On November 24, 2022, Recon Africa announced in the Namibian government's New Era newspaper that it aims to drill 12 more wells in Namibia, and on February 6, 2023, the company released an environmental impact assessment, allowing for public comment until February 27. Now, the Namibian government is deciding whether to issue a new permit to drill these additional wells. Họ nói về cái việc mà công ty này đưa ra cái đánh giá ảnh hưởng môi trường vào tháng 6, mùng 6 tháng 2, 2023, để cho cái công chúng, có người dân ở đất nước đó có thể có comment, có thể có nhận xét, rồi bình luận, rồi phản hồi với cái trong vòng cho đến ngày 27 tháng 2. Bây giờ chính phủ của Namibia thì đang nghiên cứu xem là có thể là cấp phép mới để có thể là khoan thêm các giếng dầu hay không, tại vì công ty này muốn khoan thêm 12 giếng dầu ở Namibia. Bây giờ các bạn đọc đoạn kế tiếp. This ambitious plan doesn't appear to square with information Recon Africa made public late last year. On November 24th, the day its independent auditor, Deloitte LLP, resigned, Recon Africa filed unaudited financial statements for 2022, prepared by management. The managers noted then, and again in their latest March 1st filing, the existence of material uncertainties that may cast significant doubt on whether the company can continue as a going concern.
signaling that Recon Africa is low on operating capital and may need to raise new financing to continue its exploration. Họ nói về cái ý mở đầu câu, họ sẽ nói là cái tham vọng của cái kế hoạch tham vọng đó thì không có phù hợp với những cái thông tin mà Recon Africa đã đưa ra công chúng trước đó. Rồi một cái nhà kiểm toán, một cái kiểm toán độc lập thì từ chức. Rồi ý nói là những cái thông tin mà đưa trước đây á, những cái thông tin về bất ổn đó thì nó mang nhiều cái gọi là significant doubt, làm cái sự nghi ngờ lớn lên. Rồi đó là công ty không còn đủ cái tài chính để có thể là tiếp tục hoạt động và sẽ sớm phải raise new financing, có nghĩa là sớm phải thu hút đầu tư để có thể là thực hiện cái quá trình tìm kiếm dầu. Đọc cái tiếp đoạn sau. A few weeks later, in a December online call with investors, Grayson Anderson, Recon Africa's head of capital markets, said that although the company hadn't yet found a commercial accumulation of oil and gas, it still had a working petroleum system. Anderson said there was enough cash to fund our exploration through most of 2023. It can't be stressed enough that we own 8.5 million acres, the entirety of the CàNG basin, Anderson said, referring to the geological formation larger than Belgium that cradles the Okavango Delta's vulnerable watershed. Progress on the fourth well would move ahead, he continued, and will show that Recon Africa is gifted with the largest undiscovered onshore hydrocarbon basin in the world. Đây là cái phần mà cái công ty họ đưa ra thông tin để họ bảo vệ lại, được chưa? Phản bác lại cái thông tin có thông tin xấu về mình, được chưa? Các bạn đọc chi tiết thì các bạn sẽ biết. A. Falling share prices, lawsuits, investigations. Giá cổ phiếu thì bị giảm, kiện tụng và bị điều tra. For years, stock promoters, often with a financial relationship to the company, touted the basin's massive potential, and Recon Africa compared its license area in Namibia and Botswana to super basins, opened up in Texas by fracking. In 2019, the company told investors that it planned hundreds of wells, using modern fracking stimulations. Hydraulic fracturing is the controversial practice of injecting millions of gallons of water, often treated with potentially dangerous chemicals, deep into the ground to release more oil and gas. Họ sẽ nói, ở đoạn này thì họ sẽ nói về cái đầu tiên đó là những cái người mà gọi là những cái nhà quảng cáo cho chứng khoán của công ty này thì nói đến cái tiềm năng rất là lớn của công ty Recon Africa, vì họ có giấy phép, rồi họ có thể là có hàng trăm cái giếng dầu ở khu vực Nam Phi và họ dùng công nghệ hiện đại để có thể tìm kiếm dầu và khai thác dầu. Nhưng mà ở đoạn cuối thì họ sẽ nói đó là một cái phương pháp họ dùng bơm nước hàng triệu gallon nước vào để có thể lấy dầu, và cái cách đó thì rất là nguy hiểm, được chưa? Bây giờ mình sẽ đọc đoạn tiếp theo. Recon Africa has since said it won't use fracking but instead is focused on conventional oil and gas reservoirs, and that any decision on how to develop the potential resource is up to the relevant government. Namibia and Botswana have said they don't allow fracking, but neither country forbids it by law. Ở đây người ta nói về cái công ty này thì nói ra là họ sẽ không sử dụng cái công nghệ fracking, bởi vì ở phía trên họ nói là cái công nghệ fracking này thì nó có nguy hiểm đến môi trường, mà ở đây họ nói là họ tập trung vào những cái focus on conventional oil and gas reservoirs, được chưa? Reservoirs, được chưa? Sau đó thì họ sẽ nói về cái việc phát triển về cái nguồn tài nguyên tiềm năng, được chưa? Theo cái quy định của chính phủ. Nhưng mà họ sẽ nói là gì, cả Namibia và Botswana đã nói rằng họ không cho phép sử dụng cái phương pháp fracking, nhưng mà không có công ty nào, nhưng mà không có đất nước nào trong hai đất nước đó thì cấm cái phương pháp đó, tức là đã cấm cái đó ở trong luật, tức là trong luật đã quy định cái đó. Ý nói là đó, cả hai nước đó đều không có luật quy định điều đó. Bây giờ mình sẽ xem tiếp. Recon Africa's grandiose claims corresponded with sharp increases in the company's stock price, from 19 cents a share in September 2019 to a high of nearly $10 in late June 2021.
but the boom didn't last. Đoạn này họ nói về chứng khoán của công ty vào năm 2019 tăng rất là mạnh, từ 19 cent trên một cổ phiếu, 19 cent trên một cổ phiếu tăng lên gần 10 đô vào năm 2021. Nhưng mà cái sự bùng nổ đó thì không được kéo dài bao lâu. Bây giờ mình sẽ xem tiếp. By October 24, 2021, the share price had dropped to less than $4. Shortly after that, in November, disgruntled investors filed a class action lawsuit in New York, alleging that Recon Africa had concealed material information from the public about the data on its first 2 oil and gas test wells, and about its fracking plans in Namibia. They also argued that management sold shares while the stock price was high, knowing from test data that finding oil seemed less likely. Đoạn trên họ nói là cổ phiếu tăng đến 10 đô, sau đó thì tăng đến 10 đô vào tháng 6, và sau đến tháng 10 á, thì cổ phiếu của công ty này đã bị rơi xuống còn có 4 đô. Và những cái nhà đầu tư cổ phiếu vào cái công ty này á, họ đã thực hiện một cái gọi là gì, class action lawsuit, có một vụ kiện tập thể, cho rằng công ty này giấu giếm các thông tin về cái 2 cái giếng dầu đầu tiên mà họ thử nghiệm, được chưa? Và cái kế hoạch sử dụng cái fracking để khai thác dầu ở Namibia. Rồi các bạn đọc tiếp. On November 29, 2022, Recon Africa filed a motion to dismiss the case, saying it had not made false or misleading statements and that the high-risk nature of oil and gas exploration, and challenges of conducting such efforts in an area that does not have a history of oil and gas exploration, explained the falling stock prices. The case is ongoing. Sau cái vụ kiện tập thể của các nhà đầu tư đó thì công ty này vào tháng 9 năm 2022 đã đệ đơn để yêu cầu bác bỏ cái vụ án đó, bởi vì họ cho rằng ý là những cái đó nó thuộc về cái bản chất của việc khai thác dầu, khai thác và tìm kiếm dầu, nó thuộc về những cái rủi ro cao, đó là do bản chất của cái công việc khai thác dầu chứ không phải là do công ty của họ. Nhưng mà tuy nhiên thì cái vụ kiện đó vẫn còn tiếp diễn. By December 8, 2022, after the company announced that its third test well hadn't found any sign of commercially recoverable oil, the share price had lost nearly 90% of its highest value, falling to $1.20. Sau đó đến tháng 12 năm 2002, sau khi công ty công bố rằng họ đã thử nghiệm ở cái giếng dầu thứ 3 mà không tìm thấy cái dấu hiệu là có thể tìm thấy dầu để có thể khai thác thương mại, thì cổ phiếu của công ty này đã tụt giảm 90% và chỉ còn có 1,2 đô. Recon Africa also faces a lawsuit in Namibia, filed in April 2021 by a farmer, Andreas Sinong, who asserts that the company is in unlawful possession of my land, which it cleared for its exploration activities. On February 28, 2023, the parties suggested in court that they may settle the dispute, but for now the case is ongoing. Sau đó thì đến tháng 4 2021 thì công ty này bị một người nông dân kiện, bởi vì ông ta khẳng định rằng công ty đã sở hữu trái phép cái đất của ông ta và sử dụng cái đất đó để thực hiện cái hoạt động thăm dò dầu, được chưa? Và cái vụ kiện này vào ngày 28 tháng 2 2023 thì các bên liên quan ở tòa đã cho rằng là có thể là giải quyết cái tranh cãi này, nhưng mà bây giờ cái vụ kiện này vẫn còn tiếp tục, chưa kết thúc. While these lawsuits make their way through the courts, as of October 2022, the Royal Canadian Mounted Police have been investigating Recon Africa for securities fraud, according to a Toronto Globe and Mail report. In Europe, German financial regulator BaFin said it's analyzing the company and its promotional allies for possible trading irregularities that could violate German law. And after a National Geographic report in 2021 uncovered a whistleblower complaint about possible stock manipulation by the company, 2 U.S. lawmakers asked the Securities and Exchange Commission and Department of Justice to investigate Recon Africa. Đến đoạn này thì họ sẽ nói là công ty này bị điều tra. Công ty này điều tra ở Canada bởi nghi ngờ là có tức là lừa đảo
hay là gian lận về chứng khoán, security trong trường hợp này là chứng khoán. Công ty ở châu Âu thì Đức cũng điều tra công ty này, và sau đó thì có một cái gọi là cái người ta nói là có người khiếu nại về và có người khiếu nại, đó là whistleblower, whistleblower. Họ khiếu nại là công ty này lũng đoạn cái thị trường, manipulate cái chứng khoán, đó là gì nhỉ, để thầy xem nào, đó là có thể phạm pháp là sau đó công ty có thể khả năng thao túng cổ phiếu, stock manipulation, thao túng cổ phiếu. Và sau đó thì những nhà lập pháp của Mỹ cũng tham gia vào cái vụ điều tra này. Có nghĩa công ty này bị Đức này, Canada này và cả Mỹ điều tra tiếp tục. B. A crucial hearing. Cuộc điều trần quan trọng. At the request of the Namibian Civil Society Consortium Saving Okavango's Unique Life, the country's Parliamentary Standing Committee on Natural Resources investigated ReconAfrica's drilling activities in 2021 and 2022. The Namibian newspapers The Villager and The Namibian reported the committee's finding that the company had no land use permits and no permits for using or disposing of potentially polluted water, as required by law. Rồi, các bạn nghe tiếp. Yet on June 15, 2022, Namibia's Environmental Commissioner, Timotheus Mufeti, extended ReconAfrica's permission to drill until June 2025. The Economic and Social Justice Trust, a Namibian civil society group, and local communities objected, making separate formal appeals to Environment Minister Poamba Shifeta to convene a review panel, as required by law, and explain that decision. The appeal hearing is set for April 3rd. Có nghĩa là ngày 15 tháng 6, ngày 15 tháng 6 2022 thì cái commissioner là một cái nhân viên của Ủy ban Môi trường đó cấp phép để, tức là đã gia hạn cái giấy phép khoan dầu cho đến 2025, nhưng mà sau đó thì cái giấy phép này bị phản đối, và bây giờ họ yêu cầu một cái cuộc điều tra, tức là một cái cuộc điều trần vào ngày ngày 3 tháng 4. Neither Timotheus Mufeti nor Poamba Shifeta responded to questions from National Geographic. In an open letter published in the Namibian on December 16, 2022, the Women's Leadership Center, a civil society group, and 121 other local groups and organizations urged a full and transparent public inquiry into ReconAfrica. They called for a moratorium on drilling, saying it could lead to depletion and contamination of scarce local water sources and other forms of pollution, health hazards, displacement and disruption of local livelihoods and food security. Ý của đoạn này là cũng có một tổ chức đứng lên kêu gọi một cuộc điều trần công cộng một cách minh bạch và đầy đủ, và kêu gọi đó là công ty sẽ phải dừng việc khoan dầu bởi vì nó sẽ làm thiếu hụt và ô nhiễm cái nguồn nước của người dân địa phương, và nó sẽ có thể là ảnh hưởng đến tức là gây ra những cái hình thức ô nhiễm và ảnh hưởng đến sức khỏe và đến cái kế sinh nhai của người dân, và cái food security có nghĩa là an ninh lương thực của người dân. Food security ở đây có nghĩa là an ninh lương thực. Everything has changed since ReconAfrica arrived, Moranga says. Will Recon stop here? He asks. The company shows us that they don't respect our place, and we won't be silenced. Họ nói là từ khi mà cái ReconAfrica đến thì đã làm mọi thứ thay đổi, và họ nói là công ty này không tôn trọng cái nơi ở, cái địa điểm của cái địa phương của họ, và chính vì vậy họ không thể là im lặng. ReconAfrica is now preparing the way to drill for oil in neighboring Botswana, pitching itself as a provider of jobs for the San, believed to be Africa's oldest indigenous people. Công ty này hiện nay đang chuẩn bị để khoan dầu ở cái nước láng giềng Botswana, và họ cho rằng là họ là cái người mà cung cấp việc làm trong cái khu vực đó. The backlash is growing against global corporations seen as conducting business at the expense of local people and the environment.
Such companies are filling their bank accounts while emptying our world of its natural gifts, said UN Secretary General Antonio Guterres on December 6, 2022, at the Convention on Biological Diversity Summit in Montreal. Governments must make plans, Guterres said, that recognize and protect the rights of indigenous people and local communities, who have always been the most effective guardians of biodiversity. Tuy nhiên thì tuy nhiên là có một cái phản ứng dữ dội cho cái công ty, đối với cái công ty toàn cầu này, bởi vì họ nói rằng là công ty này hoạt động cái kinh doanh của mình ấy bằng cái trả giá của người dân địa phương. Họ nói rằng những cái công ty như thế này thì chỉ có bỏ nhiều tiền vào cái bank account của mình, vào túi của mình, trong khi đó làm cạn kiệt những cái gọi là món quà tự nhiên của họ, vân vân. Sau đó họ nói đó là những cái người dân địa phương và những cái cộng đồng, những cái cộng đồng địa phương sẽ là những người mà bảo vệ cái đa dạng sinh học tốt nhất. Đó là toàn bộ cái bài đọc ngày hôm nay. Và các bạn biết là thầy ghi xong cái bài này thì cũng đã là 30 phút, khá là dài. Rất có thể nếu mà nó dài thì các bạn sẽ chia ra làm hai buổi để học. Được chưa? Chia ra làm 2 buổi để học. Còn thầy thì khi mà thầy ghi thì thầy sẽ ghi từ đầu đến cuối. Thầy sẽ ghi từ đầu đến cuối. Thì sau đó thì các bạn cố gắng nghe lại một lần toàn bộ cái phần từ đầu đến cuối, chỉ nhìn vào phần tiếng Anh và nhìn đi nhìn lại cái phần mà thầy highlight, hoặc là nhìn những cái từ mà bạn không biết và bạn đã tra từ điển, thì để cái phần từ vựng của các bạn càng ngày càng tốt lên. Nói chung thì cái câu này, cái bài này thì tưởng là nói về môi trường, nhưng mà nó khi mà viết thì nó sẽ liên quan đến nhiều vấn đề khác, bao gồm luật pháp, thị trường chứng khoán nữa, đúng không các bạn? Hy vọng là các bạn cảm thấy hữu ích với những cái bài đọc như thế này. Hẹn gặp lại các bạn vào bài đọc kế tiếp.